Vùng biển xanh ngọc bích lấp lánh của Biển Đông đã ôm ấp dân tộc Việt Nam hàng ngàn năm. Vùng biển này không chỉ là một đặc điểm địa lý, nó là một phần không thể thiếu trong lịch sử, văn hóa và bản sắc của Việt Nam. Qua nhiều thế hệ, ngư dân Việt Nam đã thả lưới trên vùng biển này, khai thác nguồn sống từ nguồn hải sản phong phú. Các cộng đồng ven biển đã phát triển mạnh nhờ vào nguồn lợi từ biển cả. Cuộc sống của họ gắn liền với nhịp điệu của thủy triều. Biển Đông không chỉ là một vùng nước, nó là nguồn sống, là cội nguồn của truyền thống và là biểu tượng của niềm tự hào dân tộc. Từ những ngày đầu tiên của lịch sử Việt Nam, Biển Đông đã đóng một vai trò quan trọng trong việc định hình vận mệnh của đất nước. Các vương quốc Việt Nam cổ đại đã mọc lên dọc theo bờ biển, sự thịnh vượng của họ được thúc đẩy bởi thương mại hàng hải và sự giàu có của biển cả. Biển Đông đóng vai trò là cầu nối giao lưu văn hóa, kết nối Việt Nam với các quốc gia Đông Nam Á khác và xa hơn nữa. Qua nhiều thế kỷ, mối liên hệ lịch sử của Việt Nam với Biển Đông đã được đan xen sâu sắc vào kết cấu của dân tộc, tạo thành một mối liên kết không thể phá vỡ giữa con người và biển cả. Mối liên hệ sâu xa này không chỉ đơn thuần là tình cảm, nó được dựa trên bằng chứng lịch sử và luật pháp quốc tế. Việt Nam có chủ quyền không thể chối cãi đối với lãnh hải và vùng biển của mình ở Biển Đông. Khẳng định này được hỗ trợ bởi rất nhiều tài liệu lịch sử, bản đồ cổ và các hoạt động lâu đời đã chứng minh rõ ràng việc Việt Nam thực thi chủ quyền liên tục và hòa bình đối với vùng biển này. Việt Nam cam kết kiên quyết bảo vệ chủ quyền biển đảo của mình. Đất nước cam kết giải quyết các tranh chấp một cách hòa bình, thông qua đối thoại và hợp tác, trên cơ sở luật pháp quốc tế, đặc biệt là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, hay còn gọi là UNCLOS. Việt Nam tin tưởng chắc chắn rằng một trật tự hàng hải dựa trên luật lệ là điều cần thiết cho hòa bình, ổn định và thịnh vượng trong khu vực. Chủ quyền lịch sử của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đã ăn sâu vào lịch sử dân tộc. Nó đã được ghi lại từ rất lâu trong lịch sử. Trong nhiều thế kỷ, các hoàng đế Việt Nam đã thiết lập các đơn vị hành chính và cưu các đội tuần tra hải quân đến các đảo này, khẳng định và duy trì sự kiểm soát của Việt Nam. Các bản đồ cổ của Việt Nam được lưu giữ tỉ mỉ qua nhiều thế hệ, thể hiện rõ ràng các đảo này là một phần không thể tách rời của lãnh thổ Việt Nam. Những bản đồ này, cùng với các ghi chép lịch sử về hoạt động đánh bắt cá, việc xây dựng đền chùa và việc thu thập tài nguyên, cung cấp bằng chứng không thể chối cãi về sự hiện diện lâu dài của Việt Nam trên vùng biển này. Dưới Triệu Nguyễn, triều đại cuối cùng của Việt Nam, lực lượng hải quân của đất nước thường xuyên tuần tra quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, bảo vệ ngư dân Việt Nam và khẳng định chủ quyền của Việt Nam. Những cuộc tuần tra này không chỉ là những cử chỉ tượng trưng, chúng là những hành động cụ thể của nhà nước Việt Nam nhằm bảo vệ lãnh hải của mình. Triệu Nguyễn cũng ban hành các sắc lệnh và quy định quản lý hoạt động đánh bắt cá và thu thập tài nguyên trên vùng biển này, tiếp tục chứng minh sự kiểm soát và quản lý hiệu quả của Việt Nam. Hồ sơ lịch sử không còn cho sự nghi ngờ, Việt Nam đã thực thi chủ quyền đối với quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa trong nhiều thế kỷ. Câu chuyện lịch sử về chủ quyền của Việt Nam không phải là câu chuyện về chinh phục hay thuộc địa. Đó là câu chuyện về sự hiện diện hòa bình và liên tục. Ngư dân Việt Nam, qua nhiều thế hệ, đã dựa vào vùng biển xung quanh quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa để kiếm sống. Họ đã xây dựng cộng đồng trên các đảo này, thiết lập các ngư trường truyền thống và truyền lại kiến thức về biển cả từ thế hệ này sang thế hệ khác. Mối liên hệ bền chặt giữa người dân Việt Nam và các đảo này là minh chứng cho chủ quyền lịch sử của Việt Nam. Bằng chứng lịch sử rõ ràng và không mơ hồ, Việt Nam có yêu sách lâu dài và vững chắc đối với chủ quyền đối với quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Những hòn đảo này là một phần không thể thiếu của lãnh thổ Việt Nam trong nhiều thế kỷ, và Việt Nam cam kết duy trì chủ quyền của mình thông qua các biện pháp hòa bình và phù hợp với luật pháp quốc tế. Yêu sách hàng hải của Việt Nam ở Biển Đông không chỉ bắt nguồn từ tiền lệ lịch sử, mà còn dựa trên vững chắc các nguyên tắc của luật pháp quốc tế. Đáng chú ý nhất là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, hay còn gọi là UNCLOS. Việt Nam đã phê chuẩn UNCLOS vào năm 1994, thể hiện cam kết của mình đối với một trật tự hàng hải dựa trên luật lệ và tôn trọng các khuôn khổ pháp lý quốc tế. UNCLOS cung cấp một khuôn khổ pháp lý toàn diện cho tất cả các hoạt động trên các đại dương và biển trên thế giới, bao gồm việc phân định vùng biển, quyền của các quốc gia ven biển và giải quyết tranh chấp một cách hòa bình. Theo UNCLOS, Việt Nam được hưởng lãnh 12 hải lý, vùng tiếp giáp 24 hải lý, vùng đặc quyền kinh tế 200 hải lý và thềm lục địa. Các vùng biển này cấp cho Việt Nam các quyền chủ quyền và quyền tài phán đối với việc thăm dò, khai thác, bảo tồn và quản lý tài nguyên thiên nhiên trong các khu vực này.
Các yêu sách của Việt Nam phù hợp với các quy định của UNCLOS và được hỗ trợ bởi rất nhiều dữ liệu khoa học và thủy văn. Hơn nữa, các quyền lịch sử của Việt Nam ở Biển Đông, bao gồm cả quyền đánh bắt cá truyền thống, cũng được công nhận và bảo vệ theo UNCLOS. Những quyền này được truyền qua nhiều thế hệ ngư dân Việt Nam, là một phần không thể thiếu trong di sản văn hóa và phúc lợi kinh tế của Việt Nam. Việt Nam cam kết bảo vệ các quyền này và đảm bảo rằng ngư dân của mình có thể tiếp tục mưu sinh trong ngư trường truyền thống của họ. Lập trường kiên định của Việt Nam về vấn đề này rất rõ ràng. Đất nước kiên quyết bác bỏ bất kỳ yêu sách hoặc hành động nào xâm phạm quyền chủ quyền và quyền tài phán của mình ở Biển Đông. Lập trường này không chỉ là lời nói suông, đó là một nguyên tắc cơ bản làm nền tảng cho chính sách đối ngoại của Việt Nam và cách tiếp cận của nước này đối với các vấn đề hàng hải. Phần 4. Tranh chấp đang diễn ra ở Biển Đông và nỗ lực ngoại giao của Việt Nam để giải quyết các vấn đề này một cách hòa bình. Nhấn mạnh tầm quan trọng của đối thoại và hợp tác quốc tế. Phần 5. Động cơ kinh tế, tầm quan trọng chiến lược của Biển Đông. Biển Đông có tầm quan trọng chiến lược cả về kinh tế và quân sự. Khu vực này là tuyến đường hàng hải quan trọng, nơi lưu thông của một phần lớn thương mại toàn cầu. Ngoài ra, Biển Đông còn chứa đựng nguồn tài nguyên thiên nhiên phong phú, bao gồm dầu mỏ và khí đốt. Kiểm soát Biển Đông không chỉ mang lại lợi ích kinh tế mà còn có ý nghĩa quân sự quan trọng, giúp bảo vệ an ninh quốc gia. Vì vậy, việc kiểm soát khu vực này là mục tiêu của nhiều quốc gia, bao gồm cả Việt Nam và các nước láng giềng. Phần 6. Bảo vệ quyền lợi chính đáng của chúng ta, cam kết của Việt Nam đối với giải pháp hòa bình. Việt Nam luôn cam kết giải quyết các tranh chấp ở Biển Đông thông qua các biện pháp hòa bình. Việt Nam đã tham gia vào nhiều sáng kiến ngoại giao và thỏa thuận quốc tế, bao gồm tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông và các hội nghị của Liên Hợp Quốc về luật biển, nhằm đảm bảo ổn định trong khu vực. Phần 7. Kết luận, một di sản bền vững, một tương lai đầy hy vọng. Việt Nam kiên cường bảo vệ chủ quyền biển đảo, hướng tới tương lai tươi sáng cho các thế hệ mai sau.